Xin chào các bạn. Ok, và ngày hôm nay mình sẽ ăn món kệ nó kệ cô đi. Nó đi lớn rồi YouTube nè. Ok các bạn nhìn rõ program gì đúng không? Đây là món trứng ốp la lót, không phải lót không ta, lót rau răm của chúng mình nha các bạn. Rau răm hơi bị nhiều cho nên các bạn nhìn rõ. Nè, quay qua đây. Hôm nay mình lộn là ba mình nhậu đây, ba cái trứng siêu ngon lộn. Đi ăn cơm bình thường. Hôm nay một ba Tết. Đây cái đũa mình đẹp nhất luôn ạ. Nhậu cũng nhiều cho nên ổn. Chốt đi đâu ạ? Con tôi là bạn phải đâu quen thuộc là Phương đã hiện tại Ok các bạn, mấy chị em mình đi làm chấm rồi. Ok lát nữa quay các bạn nha các bạn. Ok giờ mình ăn nha các bạn. Ủa lấy muỗng tôi ạ. Ok ăn nha các bạn. Đây thì thành viên mới chứ. Thôi đây là thành viên mới của mình. Đây một chút nha các bạn. Không có ăn bằng mình này mình chiên nhưng mà nó chiên nữa mà nó không có công của người ta. Ok cơm dạ đây tương ớt muối ớt siêu cay, lộn phải tương ớt mà muối ớt siêu cay. Nhưng giấc mơ chinh phục cúp vàng FIFA của người Pháp tan vỡ. Để cùng đồng đội giúp đội tuyển Brazil giành chiến thắng trước tuyển Pháp trên tỷ số 5-2. Ok bây giờ rồi ăn rau đắng như đừng trang trí. Em để trứng ngoài được không? Cái này được không? Dở quá hả? Hay ít muối quá? Không chứ sao? Nếm coi mình nếm thử cho chị miếng ngon ngon cay các bạn. Các bạn hãy comment thử coi này được cái này để cay không? Quay lấy một ba gì đó cãi lấy muỗng rồi. Ghi nhận công lao to lớn của Henry de Launay. Mày đem muỗng đi cái rồi mót tôi đây mở nhạc nghe coi không hoài bột ngay trên quê hương của Henry de Launay, đồng thời đặt tên cho chiếc cúp vô địch lâu lắm rồi. cũng giống như World Cup, người Pháp có công lớn sáng lập giải đấu, nhưng khi bắt đầu đang quay nha mẹ, quay kệ á bớt nhanh nha con coi đi. Kể từ năm 1964 cho đến Con sống người ăn say đã lịch sự. Còn sân chơi World Cup thì người Pháp một lần nữa là bán kết tại Tây nhưng thua cả hai trận tiếp theo trước Tây Đức ở đang quay và Ba Lan. Thế nhưng tuyển Pháp của khi đang mùa lúc bây giờ Bruno Fernandes và đặc biệt goodbye ôi anh lỡ bạn đang quay lỡ lại nha đang quay ba mình vô nhanh quá. Và cái gì cái ba nói con nè Mình đi rồi mình quay trước mình về. Ủa ba đây chừng nào ba đi đâu vậy ba? nói ba